Trong video ngày hôm nay, mình và các bạn sẽ cùng nhau đi cấu hình để đẩy lock của Domain Controller về Splunk Server. Thì nó sẽ giúp cho mình quản lý tốt hơn được những cái lock của cái dịch vụ Active Directory mà mình đang chạy trên Domain Controller. Thì đầu tiên mình sẽ remote desktop vào Domain Controller. Và đây chính là Domain Controller của mình. Domain của mình là t3h.io.vn và đây là computer name. Đầu tiên thì các bạn sẽ define những cái policy sau đây cho mình. Mình sẽ vào một GPO. Rồi, mình sẽ edit cái policy default nha. Rồi, các bạn sẽ edit những cái policy sau đây giúp mình. Rồi, các bạn chọn define những cái policy này lên nha. Thì khi mà mình define những policy này á, thì khi có những cái lock nó sẽ báo cho mình biết là khi mình define những cái policy này á, thì nó sẽ khi mà có thay đổi thì sẽ có những cái event log nó gửi về cho mình biết. Rồi các bạn chọn số mục này. Rồi các bạn sẽ define hết tất cả những cái policy đó giúp mình. Và sau khi define xong thì mình sẽ chạy để mà update bằng lệnh gb update diệt fork ha. Rồi, các bạn đợi để nó cho update policy xuống. Rồi vậy mình đã update policy thành công. Rồi tiếp theo thì để đẩy được lock từ Domain Controller về Splunk Server thì mình sẽ cần cấu hình cài đặt Splunk Forwarder trên thiết bị Domain Controller. Thì mình đã download cái file Splunk Forwarder về rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cài. Rồi, mình sẽ giải nén cái file này ra nha. Rồi, bây giờ mình sẽ cài cái này lên. Rồi ở đây certificate thì mình không dùng nên mình sẽ next. Rồi ở đây mình sẽ chọn vào domain account, bởi vì của mình đang đẩy lock từ domain controller nên mình sẽ dùng domain account. Rồi mình sẽ nhập username và password của domain controller. Rồi, sau khi mình nhập username và password của domain controller thì mình nhấn next. Rồi mình chọn next. Ở đây thì tất cả những cái lock này bạn muốn gửi cái lock nào thì bạn sẽ chọn vào đó. Ở đây mình sẽ chọn hết tất cả luôn. Mình chọn cả dịch vụ Active Directory. Rồi khi mà mình chọn xong thì mình sẽ next. Rồi đây mình sẽ tạo một cái user. Rồi bắt buộc mình sẽ đặt. Rồi chọn next. Deployment server mình sẽ không chọn. Rồi ở đây receiving indexer
thì tại cái mục này các bạn sẽ nhập IP của Splunk server. Và ở đây mình sẽ nhập 197. Rồi, mình sẽ chọn next. Rồi, install. Port 9997 là do trên Splunk server mình đã có hình port receiving là 9997, nên khi cài Splunk folder thì mình cũng sẽ nhập port 9997. Còn nếu Splunk server các bạn muốn đổi port thì ở đây các bạn phải nhập đúng cái port mà các bạn có hình receiving trên Splunk server. Rồi các bạn đợi một lát để nó cài đặt xong cái gói Splunk folder này. Rồi, mình đã cài thành công á, bây giờ mình sẽ chọn Finish. Sau khi cài thành công rồi á, thì các bạn sẽ restart lại Splunk folder. Rồi, các bạn sẽ mở cmd vào cái folder này cho mình. Và chúng ta sẽ gõ lại Splunk. Okay. Restart. Rồi, mình sẽ restart lại Splunk folder. Rồi, mình đã restart thành công rồi. Tiếp theo thì bây giờ các bạn sẽ vào một etc app Splunk folder local. Rồi, các bạn sẽ edit cái file này lại cho mình nha. Mình sẽ chọn notepad. Rồi, ở đây các cái mục start from này á, thì các bạn sẽ nhập cái tên của domain controller của mình. Ở đây domain controller của mình, cái name là đây. Mình sẽ copy lại. Đây, mình sẽ nhập vào đây. Rồi, mình sẽ nhập tay nha. Rồi, các bạn sẽ thay hết vào những cái này cho mình. Rồi, sau khi các bạn thay xong vào những cái mục start from thì các bạn sắp lại. Rồi, mình lưu lại. Rồi, mình tắt đi. Rồi, vậy là trên domain controller của mình đã cấu hình xong cái Splunk folder. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình vào Splunk server để mình check cái log. Rồi, mình sẽ tắt cái con remote này đi. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành vào Splunk login vào. Rồi, để mà tìm kiếm những cái log thì các bạn sẽ vào bằng search này. Rồi, và chọn data summary. Thì các bạn sẽ đợi một log. Đây, bây giờ các bạn đã thấy nha.
Đây là cái name của domain controller của mình đây, và nó count đếm được 6.000 cái log và update vào thời điểm này là ngày gần 5 giờ. Rồi, thì mình sẽ search lên. Đây các bạn đã thấy log nó đã đủ về rồi ha. Và hot thì hot chính là cái domain controller của mình. Ở đây suột nó sẽ lấy từ những cái mục này ha. Trong đó có dịch vụ mà mình quan tâm nhất, đó chính là dịch vụ Active Directory. Đây mình có thể giám sát được những cái log của cái dịch vụ này một cách rất là chặt chẽ. Rồi, các bạn thấy log đã đủ về ok nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành vào lại domain controller và mình thử test xem cái log này nó có real time không. Rồi mình sẽ vào một user. Ở đây mình có user 1. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình xóa user này đi nha. Rồi delete. Ok, mình đã xóa user này. Bây giờ mình sẽ kiểm tra log của Splunk server. Rồi giờ mình sẽ query lại. Chưa đúng không? Các bạn thấy chưa có log đúng không? Rồi mình query lại một cái nữa. Mình vẫn chưa thấy log xuất hiện các bạn. Đây thì các bạn thấy log nó đã đổ về đây. Đây khi nãy user mình xóa đó chính là user 1, thì ở đây log cũng đã xuất hiện là user 1 vào lúc 4 giờ 56. Thì tại vì lúc nãy mình search bị thiếu nên là chưa chưa có tìm ra được ha. Thì bây giờ mình sẽ thử lại. Rồi giờ mình sẽ tạo ra một user mới nha. Đây mình tạo là user 2. User 2. Rồi mình chọn next. Rồi user 2 đây. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình xóa user 2 luôn ha. Rồi delete. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành quay trở lại Splunk. Rồi thì các bạn thấy ngay lập tức là cái log nó được gửi về user 2. Action của mình là delete ha. Rồi vậy thì mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình xong cái việc đẩy log của một con domain controller về Splunk server. Thì nếu các bạn cảm thấy video của mình hay và bổ ích thì cho mình xin một like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Mình xin cảm ơn hết tất cả các bạn.